Dì có bán đồ có âm thanh không? Hả? Cái gì vậy Mập? Đồ có âm thanh ấy, nhà dì có bán không vậy? Con nói gì? Dì không hiểu. Mua cái gì phải nói rõ dì mới biết chứ. Ôi, dì hôm nay có bị sao không vậy? Là súng giấy chứ còn gì nữa ạ? Ơ con bé này, súng giấy thì bảo súng giấy. Nói ngay có phải nhanh không? Đây, của con 5 đồng. Vâng, con gửi tiền dì nhé. Ôi cái con bé Mập này, giật cả mình, đi chỗ khác chơi. Đâu phải mình dì mới giật mình, đi thì đi.